Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách mà mình làm bánh bao từ cái bột pha sẵn nha. Bánh thì mềm mềm, xốp xốp và thơm ngon. Ở trong cái gói bột pha sẵn này mình thấy rất là tiện luôn. Cho bạn nào mà chưa mới học làm bánh bao thì mình cứ áp dụng. Vừa ngon mà vừa dễ làm, ai cũng sẽ thành công ngay lần đầu luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh bao cho cả nhà thưởng thức luôn ha. Đầu tiên thì mình có nấm mèo đen mình ngâm nở trước rồi bây giờ mình xắt nó ra. Phần nhân này các bạn sẽ chuẩn bị trước ha, để mình đem đi hấp nhân cho nó chín á. Xắt càng nhuyễn thì nhân nó sẽ càng ngon. Ở đây mình cũng có nấm đông cô luôn ha, các bạn cũng ngâm nở mềm, sau đó mình xắt ra băm lại cho nó nhuyễn nhuyễn. Hành lá thì mình dùng ở đây phải vài lá, có thêm cái phần cọng luôn, cũng xắt ra nhỏ nhỏ trước. Lạp xưởng khô mình cũng xắt ra luôn ha. Thì ở trong kênh mình có bán các nguyên liệu làm bánh, đồ dùng nhà bếp, gia dụng. Các bạn bấm vào phần mô tả video chuyển sang trang Shopee mua ủng hộ mình với nha. Còn này là củ sắn, mình dùng 2 củ là nửa ký. Mình đã xắt sẵn hạt lựu nhỏ nhỏ trước. Cùng với nửa ký thịt. Thịt này là mình dùng thịt nạc vai heo, xay ra ha. Xay cho nó khô khô, các bạn đừng có mình rửa cho nó ráo rồi hả xay. Hành tây mình dùng 1 củ luôn, khoảng 150g cũng sắc nhỏ. Nấm mèo và nấm đông cô cho hết vô trong phần nhân. Tiếp theo là mình có hành lá nè, cho hết vô tất cả ha để mình trộn. Phần nhân này là nó phải khô, đừng có ướt nước. Mình cho nó qua cái thao cho nó dễ trộn nha. Hồi nãy thấy ít nhưng mà đổ vô tất cả thấy nó nhiều quá, nó tràn luôn. Rồi mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh dầu hào, 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh tiêu xay. Còn này là hành và tỏi phi, mình cho vào 1 muỗng canh cho nó thơm phần nhân. Trộn đều tất cả lên. Tại vì phần nhân này mình không có xào cho nên mình thêm hành và tỏi phi. Còn nếu mà các bạn có xào thơm lên thì khỏi cần. Mình lấy cái phần hành tỏi đó mình đi xào phần nhân. Nhưng mà làm cái kiểu này không có xào nó sẽ ngon. Tại vì một chút nữa mình sẽ hấp cho nó chín á. Trộn cho nó đều tất cả luôn. Trứng cút lạc mình đã luộc chín sẵn rồi, cái lột vỏ sẵn ha. Lạp xưởng thì cắt miếng mỏng cho vào trong chính giữa. Mỗi một cái bánh mình sẽ dùng 2 cái trứng cùng với 3 cái lát lạp xưởng. Bóp cho nó chặt vô. Bóp chặt tay nha. Mình hấp nó không có bị rời ra, nó sẽ dẻ. Cứ làm mỗi cái là 2 cái trứng. Mình làm tới 1 ký bột lận nên phần nhân nó hơi nhiều á. Còn các bạn làm ít thì có thể chia ra. Để qua một bên một chút nữa mình đem hấp. Rồi gói xong hết rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ đem cái phần nhân này mình hấp trước cho nó chín. Bởi vậy mình mới chuẩn bị cái phần nhân trước á. Các bạn hấp khoảng 10 phút thôi là nó chín nè. Không có cần phải hấp lâu quá đâu. Hôm nay mình dùng cái gói bột pha sẵn của Mixco. Mình thấy cái bột này pha xong có sẵn hết trơn rồi, mình chỉ cần trộn nước, sữa gì đó là vô là được rồi. Có đường, có men đồ sẵn ở trỏng luôn. Gói này là 1 kg nha. Ở trong này thì người ta có hướng dẫn lượng nước. Mình sẽ dùng một gói sữa tươi 220ml. Rồi các bạn sẽ thêm nước vào cho đủ 400ml nước nha. Nước ấm ấm 400ml cùng với 1 kg bột. Hoặc là các bạn muốn cái bánh của mình nó mềm hơn thì dùng 450ml cũng được. Cho hết cái phần bột ra ha. Bột trộn sẵn thì khỏi cần phải mua men riêng. Rồi mình múc ra một ít để chút nữa mình làm một áo nè. Cái gói men này mình sẽ trộn vô. Chút xíu các bạn cán bột phải cần có bột khô. Trộn đều sơ cái. Trong cái gói bột này có cái bột sữa nè. Và mình thấy cái phần bột mì nó cũng trắng nữa. Nên là làm ra cái bánh nó ngon. Xong rồi các bạn sẽ cho cái phần sữa và nước ấm ấm vô ha, ấm ấm nhẹ thôi.
Mình thêm vào đây 1 muỗng canh nước mỡ heo thắng. Rồi, trộn đều lên. Ở trong cái gói bột á, thì không có cho thêm nước mỡ heo và nước dầu ăn gì đâu, nhưng mà mình thêm vô vậy cho cái phần bột của mình nó ngon. Mỡ á, thì nó giúp trắng bánh hơn là dầu ăn. Các bạn không có mỡ thì dùng dầu cũng được. Dùng tay các bạn bóp cho nó mạnh tay nha, để cho cái phần nước á, nó quyện đều vào trong cái bột. Mình làm cái bánh bao này á, thì nó hơi cực chút xíu, chính là cái khâu mà mình nhồi bột á. Còn các bạn làm theo cái bánh bao kiểu của mình với bột hoa ngọc lan và men khô á, mình tự trộn á, thì mình thấy cái bột không có cần nhồi nhiều. Quay qua bên đây thì phần nhân nó cũng chín rồi đó. Mình hấp 10 phút, các bạn tắt bếp rồi cái mình nhắc cái phần nhân này ra ngoài nha, cho nó nguội, chứ thôi nó nóng chút mình gói bánh không được. Rồi bây giờ cái khối bột nó cũng quyện, các bạn sẽ cho nó ra cái mặt phẳng. Mình không có cần phải ủ gì hết, các bạn nhồi trực tiếp luôn nha. Lúc này nó sẽ hơi nặng tay, mình nhồi nó hơi mỏi tay một chút, nhưng mà nhồi càng kỹ thì cái bánh nó càng mịn. Cái động tác nhồi này ít nhất cũng khoảng 15 phút luôn á. Hoặc là các bạn dùng máy mình nhồi ha, nhồi cho nó mịn. Mình thấy nhồi một hồi á, thì bắt đầu nó cũng láng láng rồi nè, sẽ chia bột luôn ha. Nhồi càng lâu á, thì bánh nó càng ngon, nhưng mà mỏi tay quá trời. Chia ra bánh mỗi một cái vừa vừa thôi. Mình sẽ lận từ bên ngoài vào trong mỗi một cái viên bột, các bạn sẽ nhồi kỹ trở lại nha. Cái bước này á, là mình sẽ làm 2 lần á. Nhồi sơ qua cái chút nữa lấy cái viên bột đầu tiên đó, các bạn quay trở lại, mình cũng lận từ bên ngoài vào trong. Làm vậy thì cái phần da nó láng, cái bánh của mình ăn nó sẽ xốp ngon hơn. Làm 2 lần rồi cán. Bột nó sẽ hơi co, tại vì mình không có ủ trước. Nhớ phủ thêm bột khô để cán cho nó dễ nha, nó không có bị dính á. Cũng cán qua 2 lần. Cán xong để qua bên, lấy cái cục bột đầu tiên, quay trở lại mình cán tiếp. Mình thấy cái bánh này á, bột này nó ngon, nhưng mà cực một chút là nó nhồi. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái phần bột mà đầu tiên hồi nãy mình cán đó, mình sẽ đi gói nhân. Cái nhân này á, các bạn để nghiêng cho nó chảy cái phần nước ra ha. Mình lấy nó cái mình gói, nhớ là nhân phải nguội, tại vì bột chưa có ủ, nhưng mà nóng quá một chút nữa nó chết men thì bánh nó không nở. Mình gói theo cái cách đơn giản nhất nè, xếp từng cái mép bột. Cho bạn nào mới học làm lần đầu tiên vẫn sẽ làm được cái bánh bao ngon thưởng thức. Cuối cùng là túm những cái mép bột, các bạn bóp cho nó sát tay nha, không thôi họ nó bị bung á. Lót ở bên dưới là miếng giấy dầu chống dính nè. Các bạn cán cái mép cho nó mỏng chút xíu để dễ gói ha. Còn nếu mà gói quen rồi thì không cần phải cán cũng được. Rồi cái bề láng mình cho ra bên ngoài, cũng cho nhân vô, túm các cái mép vậy nè, cái mình xếp nó lại. Vừa xếp thì các bạn vừa đẩy cái phần bột ở bên đây qua ha, để cho cái mép nó dính chặt đó. Cái phần nhân của mình đã hấp sẵn rồi á, nó cũng quyện thành một cục rồi, nó không có bị rời, nên là các bạn gói bánh cũng dễ lắm. Cuối cùng là nhớ chốt cái mối cho nó chặt tay. Thêm một cái cách gói nữa, mình túm những cái cánh bông nè, các bạn túm thành 4 cái cánh, sau đó những cái cánh nhỏ này mình sẽ túm lại thành 8 cái cánh bông. Cách này thì mình thấy dễ hơn cái cách là ship, nhưng mà nó sẽ hơi lâu hơn chút. Rồi thành 8 cái cánh, lấy những cái phần chớp nhọn ở bên trên nè, các bạn gị nó vô, kéo giãn ra rồi túm sát cái phần mép bột lại. Vậy là cũng xong cái bánh. Mình đã chia sẻ 2 cái cách gói bánh bao nhanh nhất. Gói xong thì các bạn đậy kín, mình chờ 45 phút cho đến 1 tiếng đồng hồ mới hấp ha. Và nhớ là cái phần bột mà hồi nãy mình gói đầu tiên đó, mình sẽ đem mình đi hấp trước. Các bạn để riêng á. Mình thấy mình ủ xong thì cái phần da bên ngoài nó láng vậy nè. Cầm cái bánh lên nó sẽ hơi nhẹ hơn lúc ban đầu. Rồi sẽ đem bánh này đi hấp. Trước khi hấp thì các bạn nhớ mình bắt sẵn nồi nước sôi.
Phần bánh còn lại thì nhớ đậy lại ha, cho nó giữ ẩm, nó không có bị khô lớp mặt bánh. Rồi bây giờ sẽ đem lên trên bếp. Mình sẽ hấp ở mức lửa trung bình thôi, không có lớn quá, và hấp bánh trong vòng 10 phút là bánh nó chín. Đủ thời gian là các bạn tắt bếp nha, rồi cái mình chờ 1 phút hãy lấy bánh ra. Bánh của mình nó sẽ thơm. Phần bột muốn láng là do là mình nhồi nhiều nó mới láng. Bánh mình đã hấp xong 3 đợt bánh, lấy bánh ra hết luôn ha. Bột này là mình thấy phần bột nó sẽ mềm ngon, nhưng mà nhồi không kỹ là nó sẽ hơi sần sần. Còn cái nào mà các bạn nhồi kỹ, cán cho nó mỏng thì bánh nó sẽ láng. Bánh của mình rất là xốp, cầm lên nó nhẹ lắm, giống như là cái bánh bò xốp vậy đó. Bên trong thì phần nhân mình đã hấp chín sẵn nên là các bạn yên tâm ha, mình hấp bánh không có sợ bị sống đâu. Chủ yếu là phần bột. Và bánh bao mà mình lột da được là bánh bao mới đúng, nó mới ngon ha. Còn bánh bao mà các bạn không có lột da được là mình làm chưa thành công, cái bước nhồi bột chưa có tới. Phần bột rất là xốp và ở bên trong có sữa bột ở trộn sẵn các bạn, nên ăn nó thơm lắm. Mình cho thêm sữa tươi nữa, kết hợp vô thì phần bột nó mới ngon. Còn các bạn dùng nước lọc thì nó vẫn ngon, nhưng mà nó không có thơm bằng ha. Bánh bên trong và bên ngoài từ trên xuống dưới xốp đều, không hề bị chai. Dễ làm lắm các bạn, chỉ là mình hơi cực cái khúc mà mình cán bột và mình nhồi bột cho kỹ thôi à. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.